tăng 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 tăng. Ok, hello anh em. Chào mừng anh em đến với trực tiếp game buổi chiều thứ bảy. Ui giời ơi. Ngày hôm nay là một cái ngày mà trời nắng rất là đẹp. Anh em không đi chơi đâu à? Hôm nay nắng đẹp lắm. Hôm nay coi như là một trong những cái ngày mà nắng rất là, nó không đến nỗi quá nóng, nhiệt độ nó không quá cao nhưng mà nó cũng không quá thấp. Thành ra là chúng ta có thể, nếu mà anh em ở ngoài Hà Nội ấy, hoặc là ngoài các tỉnh thành phía Bắc thì đây là những cái ngày mà chúng ta có thể mặc được áo cộc tay ra ngoài đường đi chơi rồi. Chứ còn trước đây, cách đây khoảng tầm một vài tuần thì vẫn còn rét. Thế mà trời đẹp như thế này mà vẫn còn ngồi đây xem cái thằng này nó livestream thì lạ thật. Không biết là như nào. Ra ngoài đây, đi chơi đi nhá. Trời đẹp lắm. Trời này bị hẹn hò nhất hạng đấy. Học à? Học à? Trời hơi nồm, đúng rồi, buổi sáng này thì trời nó có mưa. Nhưng sau đấy thì đến khoảng tầm gần trưa trưa là trời nắng rồi, nó hơi nồm một chút, đúng thật. Thời tiết này nó hơi nồm. Em sắp đi cắt tóc. Trong Nam trời âm u lắm. Đang ngồi ở công ty. Ok, rồi. Rồi, không, tôi nói chiêu anh em tí thôi, chứ còn tôi lạ gì anh em FA khắc đéo gì tôi. Rồi, chiều thứ bảy không có gái đi chơi thì lại ngồi đây xem tôi livestream cho anh em xem thôi. Mà chiều thứ bảy lại còn phải chơi game kinh dị, nó mới kinh nhá, nó mới mặn. Đấy. Ngày hôm nay thì tôi gửi đến anh em một cái tựa game kinh dị trên mobile. Tại vì lâu hôm nay cũng nhiều anh em bảo tôi là lâu không chơi game kinh dị, không có game gì mới thì tôi cũng đi tìm, thì cũng mới thấy gần đây nó vừa có mấy con game kinh dị trên mobile, nó cũng khá là hay. Nó vừa là kinh dị mà nó lại vừa hơi có một đôi chút giải đố. Đó, nó gần giống như kiểu là cái con ông hàng xóm ấy. Đấy, chúng ta cũng phải kiểu giải đố kiểu đấy. Cái con game này nó có tên là Granny, tức là anh em dịch ra có thể dịch ra là bà ngoại hoặc là bà nội hoặc là một cái bà già nào đấy. Nhưng mà khác biệt ở đây là đáng lẽ bà ngoại bà nội bình thường của chúng ta là những cái người rất đáng yêu, thì trong cái tựa game này lại là một cái coi như là bà già quái vật, quái thai, mà mình phải làm là trốn khỏi con mụ này. Tôi đang chơi bằng giả lập BlueStack nhá. Anh em nào mà muốn chơi con này trên PC thì anh em có thể tải giả lập BlueStack về. Bây giờ nó rất là mượt rồi. Giả lập tất cả những cái tựa game, từ game bắn súng cho đến game nhập vai là đều có thể sử dụng BlueStack, rất là mượt. Anh em lên Google anh em search BlueStack, hoặc là anh em xem trong cái link tôi để dưới phần mô tả của clip ấy, là anh em tải về máy anh em cài thôi. Đây này, trước đây tôi đã từng chơi con Honkai Impact 3 bằng BlueStack rồi. Tôi cũng đã từng chơi con Final Fantasy 15 bằng BlueStack. Tôi cũng chơi OMG 3Q rồi. Rồi là Rule Survivor. Tôi đều chơi bằng cái giả lập BlueStack này hết nhá. Ok, nên anh em nào mà có điện thoại mà dụng điện thoại yếu, hoặc là điện thoại chơi trên màn hình mà anh em cảm thấy màn hình nó bé không được sướng, thì anh em cứ tải con BlueStack này về. Và chúng ta cài được tất cả tựa game Android rất là dễ. Rồi, bây giờ chúng ta vào game nhá. Chiến thôi. Khổ lắm, đã sợ thì chớ cứ phải chơi game kinh dị như này. Đây, vừa mới vào thấy coi như là hình ảnh coi như là bà ngoại hiện lên. Ủa khiếp, trông kinh không? Mẹ, trông kìa, mặc quả áo mặc quả áo ngủ, tay cầm cái gì cơ? Tay cầm ui khiếp, cái đầu nó còn di chuyển kìa. Cái đầu nó còn di chuyển đã, khiếp quá. Từ từ đã vào đã có chỉnh độ khó rồi. Chưa vào đã có chỉnh độ khó. Bây giờ các cụ bảo nên đánh cái nên hàng đây. Easy là mức khó nhất, Normal là mức bình thường, và Hard là mức dễ nhất. Bây giờ các cụ cho coi như là tôi cái lựa chọn cái nào, khó nhất hay là dễ nhất thì anh em nói xem nào. Easy là khó,
Normal là bình thường, hard là dễ. Bây giờ chơi loại nào đây? Gầm khổ quá. À hard à? À hard chứ gì? Hard là easy hả? Ok rồi. Thôi, tôi chơi normal nhá. Khổ lắm, tôi chơi normal vậy. Normal nhá. Lần này không chơi easy nữa, không mọi khi anh em toàn chửi tôi chỉ chơi easy gà. Rồi chơi normal nhá. Con tiêu lưu. Nào thì con tiêu lưu. Cái gì đây? Hãy thực sự là cẩn trọng và giữ đừng có gây tiếng động. Bà già ma có thể nghe được mọi thứ. Kinh không? Khi mà bạn đánh rơi đồ hoặc là bạn vứt đồ xuống đất thì nó sẽ tạo thành âm thanh. Rồi. Giữ nút remove để thoát khỏi bẫy. Trốn ở dưới gầm giường hoặc trong tủ. Bạn có 5 ngày. Rồi. Hãy thoát ra khỏi đây. Bạn chỉ có 5 ngày thôi. Tất cả gì mà bạn cần đều có trong căn nhà này hết. Và hãy giữ yên lặng. Bà ta có thể nghe thấy được mọi thứ. Và bà ấy rất là điên khùng. Mẹ, cái đéo gì bây giờ như nào? Giờ sao? Bà ngoại, tôi xem phim từng đọc truyện thấy bà ngoại là người yêu thương cháu, mà trong này bà ngoại lại tìm cách giết cháu à? What the fuck? Áo gần giống áo bầu. Giờ như nào? Giờ sao? Đi đâu đây? Cái lỗi gì đây? Từ anh em từ bình tĩnh để tôi xem và chỉnh cái nút nét như nào. À rồi đây. Save. Đây. Đây là căn nhà của chúng. Việt bị bật Việt kia à? Tôi tắt rồi. Rồi như nào? 5 ngày. Ok. Bà đâu? Bà ơi, bà ra mừng tuổi cháu cái. À cái gầm giường này. Gầm giường. À mình có thể trốn dưới gầm giường được. Ui giời. Bà đâu? Đây là cái gì? Chai lọ gì đây? Bà đâu? Cái gì đấy? Nào? Ôi. Nào bà. Vãi cả bà. Ôi dồi ôi. Thế là chết mất một ngày à? Đúng rồi, quả đáng lẽ phải núp nấp dưới gầm giường. Vãi cả cứt bà. Mẹ. Bà gắt vãi. Rồi làm nào thoát được khỏi cái nhà khốn nạn này? Hả anh em? À đây có ngồi này. Tổ sư làm nào thoát được khỏi cái nhà khốn nạn này? Cái gì đấy? Legit. Thật bà đập cái đi luôn. Ở thế nào? À đây là trốn vào tủ. Rồi. Bây giờ làm thế nào để mở được cái cửa khốn nạn này? Chả có chìa khóa chia khiếp đâu. Chìa khóa đâu? À ném bình cho bà vào đúng không? Ném bình cho bà vào. Rồi. Rồi, trốn nhanh. Bà lên đấy. Bà vào đi. Cháu mời bà vào. Tôi biết ngay mà. Bà mở cửa cho mình ra rồi. Cháu cảm ơn bà nhé. Xử tô bà. Mở cửa rồi. Đi đâu bây giờ? Đi đâu? Chút. Đây là phòng tắm.
Úi dồi ôi. Thôi bà ơi. Mẹ. Đéo hiểu. Sao bà này bà nhìn bà nghe được nhở? Cái gì ở đây? Quảng cáo ạ. Ui dồi ôi, game có quảng cáo. Thôi. Tắt đi thế nào đây? Sử tô game free nó có quảng cáo anh em ạ. Vãi cả game. Tắt đi nào đây? Không hiểu. Làm nào tắt bây giờ? Bà hết quảng cáo rồi. Này. Nào tắt được cái khốn nạn này đi đây. Ấn vào nút X à? Ấn nút X nó không được. Không hiểu. Ấn X rồi nhưng không được. Mẹ. À phải bỏ chế độ full screen đi mới được. Game này free ở trên Google Play anh em ạ. Hoàn toàn free, thành ra nó bắt mình phải có quảng cáo. Ai cái chửa. Thế bây giờ lại phải dụ cho bà gì rồi? À không. Lần này mở được cửa rồi. Con mụ tai thính thế nhở? Cái gì đấy? Tôi vừa nghe này có giọng bà nói cái gì ý. Mình có thể trốn vào trong cái tủ này được. Cái gì đây? Đây là cái gì? Cốt. Bỏ mẹ rồi. Bà lên đấy. Bà lên. Rồi tôi biết ngay mà. Bà bị chắc cháu. Thế mà sao mình ở trong nhà cả bà này? Rồi ôi. Chơi con game này xong chắc anh em khỏi phải xin bà tiền mừng tuổi. Đấy, cứ xin bà tiền mừng tuổi đi. Bà bực lên bà vả cho. Bà đi hộ cháu cái. Bà phắn chưa? Sau cốt có chữ á. Ui bà này còn đặt cả bẫy à. Mẹ. Dây sơn à? Bà này còn bài như kiểu dây sơn đi, còn đặt cả bẫy mẹ luôn. Bồn tắm có máu. Nhà vệ sinh có. Bồn vệ sinh có máu. Ê! Mẹ! Đéo ai bảo vào nhìn trộm nhà vệ sinh nhà bà. Phải quýt. Con mụ nó vào lúc nào nhở? Mẹ. Bà bị trĩ. Thành ra là đi yểm toàn máu thôi. Ai cả chửa. Khó thế. Giờ cầm cái cốt đấy đi đâu? Ôi dồi ôi. Ôi dồi ôi. Thôi trốn nhanh. Bà làm gì? Bà làm cái gì? Bà làm gì tôi? Nào. Bà làm gì tôi? Và vơ vẩn. À đây là có chỉnh độ nhạy của chuột đây. Nhanh lắm. À đóng cửa có tiếng à? À tức là mụ này có thể nghe được mọi loại tiếng động đúng không? Mụ này có thể nghe được mọi loại tiếng động. Rồi. Bà đi giúp cháu cái. Mẹ đặt bẫy trên này thì chạy thế đéo được. Vãi cả bẫy. Mẹ.
Đùa. Bay thế này thì còn chơi bời đéo gì nữa. Đây là buồng ngủ nhà bà. Cái gì đây? Búa. Cầm búa để làm gì? Có đập được bà không? Từ từ. Tôi nghe thấy có tiếng chân. Tìm tất cả các chìa khóa để mở cửa chính à? Rồi. Bà ơi bà, cháu yêu bà lắm. Váy bà trắng, màu trắng như mây. Cháu yêu bà, cháu nắm bàn tay. Khi cháu không vâng lời, cháu biết bà sẽ vả cháu. Mục sư, có solo được với bà không? Thôi bà đi đi, khổ lắm. Không phải mừng tuổi đâu. Có pha được bà không nhở? Để từ từ tôi thử ra solo bà xem nhá. Ôi bà, ui cái gì đấy? Bà kẹt mẹ rồi. Ui mẹ, cứ tưởng là kẹt mẹ bà ở đấy. Mình cứ tưởng mình xách được đến nơi chứ. Kẹt mẹ đấy đi. Đùa. Từ từ tôi thử ra solo xem được không nhá. Mà trong em gì có nút đánh. Game này nó không có nút đánh. Solo thì đéo được. Nó không đánh được. Thôi. Đéo gì bà đặt làm bẫy thế. Ôi giời. Không phang được. À, nghe kẹt một cái phải nấp ngay à? Nó không có nút đập, khổ lắm, nó chỉ có nút vứt thôi. Không hiểu. Mất mẹ cái búa thôi. Có tiếng chân bà. Bà đang chạy lên đấy. Rồi. Nào bây giờ bà làm gì? Bà thích gì? Làm nào hack được? Nào bà giỏi bà vào đây. Bà giỏi bà vào đây. Bà vào đây. À đi ngồi à? Đúng. Mình đi ngồi để không ra gây ra tiếng động. Đúng rồi. Đi ngồi sẽ không gây ra tiếng động. Ôi dồi ôi. Bà đang lên. Khốn nạn rồi. Thôi bà nhá. May quá bà đéo nhìn thấy. Lấy được nỏ để solo à? À có cả nỏ à? Đừng mẹ lên đi lòm dòm nhá. Bà khôn không? Bà không đặt cả bẫy ạ. Giờ làm nào? Ôi giời, mẹ. Nào, điếu đùa đâu. Điếu đùa đâu. Cháu xin bà. Mẹ, điếu đùa đâu. Bà làm gì? Bà làm đéo tôi. Bà làm đéo gì tôi? Ê! Bà khôn vãi cứt. Tôi chết, tôi bị ném xuống đây rồi. Cái gì đấy? Mẹ! Bà làm gì đấy?
Bà nhẹ nhàng đặt một Bà nhẹ nhàng đặt một nụ hôn lên trán cháu. Xử tô nhà bà. Mẹ, khó vãi cứt anh em ạ. Thôi easy thôi, đéo ai chơi được. Easy thôi. Bà nhẹ răng bà còn tốt lắm. Ôi, cái gì đây? Ôi chết tôi rồi. Bà đang lên, bà đang lên, bà đang lên. Sao? Bà làm gì? Bà làm gì, bà làm đi. Nhìn cái này. Và vật. Ơ, cái gì đấy? Ôi mẹ. Bàn này, cái bàn này là bàn ma anh em ạ. Bàn tự động dựng dậy mẹ luôn. Bàn vừa đổ giờ tự động được dựng dậy luôn. Vãi cả bàn. Rồi. Xử tô. Tôi chặn mẹ đường rồi, đéo cho bà vào, xem bà vào được không. Nào, bà vào được không, bà làm gì? Bà làm gì? Đéo gì đứng sau cánh cửa rồi bà đập xuyên cửa à? Bà đập kiểu đéo gì đây? Vai cả đập. Con này chơi game mobile. Bà hack vãi luyền. Bà vả đau vãi, vả xuyên cửa luôn. Đang định làm chặn không cho bà vào, bà hack kinh quá. Ủa, anh em có nghe tiếng bà cười không? Tổ sư nghe tiếng bà cười mà cháu coi như là. Bà vào đây. Rồi, bà đang vào đấy. Sao bà đéo vào? Ui dồi ôi. Rồi thôi nhá. Thôi bà nhá. Thôi cháu lạy bà. Cháu xin bà. Nấp sâu như. Vâng em biết anh rồi, anh Kích ạ. Vâng em chào anh Kích. Cứ chết một cái được xem anh Kích. Mẹ. Nấp như thế rồi mà còn bị bà đập. Đéo hiểu. Rồi, bà sắp lên rồi. Trốn thôi. Bà vào đấy. Rủ bà bắn đột kích. Con muội nó khôn thật đấy. Bây giờ nó sau mấy lần liền tôi nấp sau cửa ấy. Bây giờ nó cứ vào trong phòng cái là nó quay ra cái hướng mẹ góc cửa mẹ luôn. Đấy, giọng cười của bà nghe tính cả người. Ui dồi ôi. Đéo hiểu bà rút đâu được cái bẫy. Bà cất bẫy ở đâu ấy bà ơi? Thảo nào bà mặc quả áo như áo bà chửa ấy thảm. Để bà nhét bẫy ở trong đấy ạ. Vãi cứt bà. Rồi. Bà tưởng bà bẫy được cháu á. Bà quên mẹ đi.
Bây giờ làm nào mở được cái cửa khốn nạn này ra anh em nhỉ? Phải có master key. À có búa thì mới gỡ chứ. Mình phải có một cái búa. Lúc nãy tôi lấy cái búa để gỡ được cái tấm gỗ ra. Và mình cần phải có một cái master key nữa. Rồi tôi hiểu lý do mình cần có cái búa rồi. Bây giờ mình biết công dụng cái búa để gỡ cái cửa ra. Bố tổ sư. Được rồi. Vị trí các món đồ nó có nằm ở một chỗ không nhỉ? Hay là nó thay đổi nhỉ? Bà cười cái cứt. Trốn ngay. Bà vào nơi rồi. Cháu với chất bố lão VL. Đây là bà bắt đi ngủ trưa. Làm tôi nhớ lại hồi xưa tôi còn bé. Là bố mẹ đi làm gửi tôi cho bà trông. Là bà bắt ngủ trưa. Đấy, nhiều lần lẻn ra ngoài chơi là bà cầm cái quạt nan ý. Bà coi như là đánh cho nát cả đít. Làm tôi lại nhớ lại ngày xưa. Đây là câu chuyện về thằng cháu cố tình trốn đi chơi buổi trưa, không chịu ngủ trưa. Nên là bà coi như là rất tốt với cháu. Bà muốn cháu ngủ trưa thôi. À như là các đồ vật nó nằm các vị trí khác nhau rồi anh em ạ. Cái gì đây? Bà chuẩn bị lên đấy. Cái mảnh tranh này làm gì anh em nhỉ? Nó cho mình một cái mảnh, một bức tranh. Thôi bà ơi, cháu ngủ trưa rồi nhá bà nhá, cháu ngủ trong tủ. Sao răng bà đỏ thế nhỉ? Bà quát cháu nhiều quá hay sao bây giờ mồm bị cứng lại ấy. Lúc nào mồm cũng nhe răng ra. Khổ thân bà. Chỉ vì thằng cháu mà bây giờ răng bà lúc nào cũng coi như là há cả mồm nó không ngậm lại được. Đấy, bà đi rồi. À bà ăn trầu, đúng rồi bà nhai trầu. Bà nhai trầu chưa xúc mi ân. Đúng rồi, chuẩn. Đấy không phải gậy đâu anh em ơi, đấy là cái để bà giã trầu đấy. Đấy không phải là gậy đâu anh, đấy không phải là gậy. Kìa, bà đang nhìn cháu kìa. Với con mắt rất là coi như là yêu thương. Đôi mắt yêu thương. Tổ sư bà lên rồi. Có vẻ bà nhìn thấy tôi rồi. Bà ăn trầu nhưng chưa xúc miệng. Que còn cái gậy kia là gậy để giã trầu. Ok. Roi mây. Mẹ đéo hiểu làm nào cho con mụ nó đi chỗ khác nhỉ. Chạy đi ngay. Ôi dồi ôi bỏ mẹ rồi. Cái đéo gì đây? Sao nó có đưa tôi một cái mảnh bức tranh làm cái đéo nhỉ? À, sao là mảnh tranh này? Búa đâu? Nhiều mảnh tranh lắm anh em ạ. Cái gì đây? Thôi bà lên rồi. Bà lên đã, mở cửa ra. Ngồi. Tôi vừa nhìn thấy cái gậy giã trầu của bà xong. Tổ sư. Đúng rồi, lại phải nấp dưới gầm giường.
Ghép mấy bức tranh lại nó làm gì có nút ghép. Phải mang đi đâu ghép chứ. À, ở đây có cửa bí mật này. Ôi rồi ôi. Đéo đùa nhá. Đéo đùa bà nhá. Bà bị mù rồi. Ôi ôi. Vãi cả đái mê. Bà kinh vãi ạ. Mê. Bà thi triển công thức vậy kinh vãi cứt. Đòn thế gì đấy. Vừa mới chê bà mù xong. Vãi. Bà đéo mù. Bà hack rồi. Mẹ hiểu. Như vậy là ở cái phòng bên cạnh là có một cái đường đi bí mật. Cái gì đấy? Bỏ mẹ rồi. Cái gì này? Lại cái gì thế này? What the fuck? À, rồi. Tôi xuống được tầng hầm rồi. Đây là đâu? Đây rồi, búa đây rồi, búa đây rồi. Úi dồi ôi. Nấp trong này có mộ nó có nhìn thấy mình không? Hy vọng là bà đéo nhìn thấy mình. Bà có nhìn thấy không? Có vẻ là bà đéo nghe thấy anh em ạ. Xuống dưới này xem có gì không. Nhà tầng hầm kinh thế. Cái gì đây? À, phải có cái tua vít thì mới gỡ được cái này ra. Ôi khiếp, game phải lắm trò thế. Khác đéo gì ông hàng xóm. Lắm thứ lắm anh em ạ. Phải từng tí một, từng lúc từng tí một. Cái này thông ra đâu đây? Đây là chỗ mà con mụ ném mình xuống đây đúng không? Đây là chỗ con mụ ném mình xuống đây. Xong rồi bà coi như là đặt lên trán cháu một nụ hôn đây. Cầm này có set key mới mở được cái này ra. Không dùng búa đập vào đầu được. Đập được tôi đập ngay. À đây rồi. Phải mang mấy cái mảnh tranh vào đây để ghép vào cái bức tranh này. Đúng không? Phải ghép hết vào cái bức tranh này. Mà ghép vào bức tranh để làm gì nhỉ? Đây là ảnh chụp bà đúng không? Rồi tôi hiểu công dụng của mấy bức tranh rồi. Đây có một mảnh mẹ luôn này. Sao đậy cái này lại? Trốn ngay. Tôi trốn đây bà làm đéo tôi. Đấy. Bà vào đéo được đây. Bà ngồi trên đéo được. Tôi bây làm cái gì? Đây tôi ngồi đây bà làm gì tôi? Thẳng câu đấy.
không nhìn thấy nếu mình nấp trong này. Hay lắm. Mình nấp trong này là bà đéo nhìn thấy. À tôi hiểu rồi. Tức là thằng cháu này làm vỡ bức tranh chân dung của bà. Bà phải ra coi như là tiệm ảnh, coi như nghệ thuật, bà chụp mãi mới được cái coi như là bức chân dung đẹp. Thầy làm vỡ, bà bực mình. Bà mới đang nhai trầu, thế là nghe thì có tiếng vỡ, thế là bà mới bực mình. Bà cầm cái coi như là cái thanh, coi như là cái thanh giã trầu, và đi bà tìm thằng cháu. Bây giờ là mình phải ghép lại bức tranh thì bà mới tha cho mình. Ô, mình đứng ở dưới chân cầu thang mình có nhìn được slip bà không nhỉ? Để lần sau bà đi lên tôi sẽ thử xem. Chân bà phải trắng. Đây. Sao lại không được? À cái mảnh này là chưa được rồi. Đó. Bà xuống nhanh phết. À bà này là bắt cóc mình à? Đây là bà già thôi chứ không phải là bà ngoại bà nội gì cả. Mà đây là có một con mụ nào đấy. Chứ bà đéo gì đây, tôi thử nhá. Ủa, bà tỉnh vãi. Đéo nhìn được. Bà ỉa ra cái bẫy kinh phết. Cái mảnh tranh ấy không được, bây giờ tôi phải đi tìm cái khác rồi. Phải ghép đúng chỗ á. Mẹ đéo hiểu. Game khó vãi luyền. Cái gì đây? Ủa cái gì đấy? Giò lợn à? Ôi mẹ, trong này có cả cái chân giò lợn. À đâu, hay là con mụ này mụ giết người. Mụ này ăn thịt người anh em ạ. Ăn thịt người. Đây đang trao cái chim bên này. Anh em có nhìn thấy cái đầu hồng hào không? Đây này. Đây là chim. Cái đầu trên còn hồng hào ấy này. Chưa lột. Ok. Mẹ, bà này thật thích ăn chim. Ghê vậy luôn. Đéo chơi đâu. Cái búa đâu nhở? Chết mẹ, tôi vứt búa đâu rồi? À búa mình vứt bên này. Phải lên trên này mới lấy là cái búa. Làm sao lấy được cái cung? Rồi, lấy được cái búa rồi. Đây. Gỡ. Thấy chưa? Gỡ rồi. Đấy. Ôi chết. Sao đéo đi được? À đây phải giữ cái này để remove. Nhanh lên. Xong rồi. Lại được bà đặt một cái hôn lên trán rồi. Ai cặc cứt. Rồi lại cái gì đây? Free fire. Hết anh đột lại đến anh free. Gấm lắm ảnh thế. Easy mà còn thế này thì đéo hiểu chơi như nào. Phải tìm được cái weapon á, key á, để lấy được cung á. Được rồi. Nào ai biết cung ở đâu? Từ từ đã, để ném cái này ra thì bà mới lên. Bà khôn thật.
tắt mạng Blue Stack đi là hết quảng cáo á? Tắt mạng Blue Stack như thế nào? I see you. Bà không bù đâu mẹ. Mắt bà tinh lắm. Ôi dồi ôi. Bà đi chỗ khác hộ cháu cái. Có mỗi cái nhà đấy. Trốn nhanh, trốn nhanh, trốn nhanh. À, bà tưởng á. Giờ tôi nhanh lắm. Tôi đang chơi giả lập bằng Blue Stack. Blue Stack có thể tắt được mạng gì anh em? Tắt được không? Bà đi rồi. Very good. Chìa khóa gì đấy? Weapon key anh em ơi. Có đúng đây là weapon key không? Bây giờ làm thế nào để lấy được cái ấy? Cung ở đâu? Cung ở đâu anh em ơi? Cung ở đâu? Cung ở dưới hầm à? Cung ở đâu? Két sắt á? Ở đây hay là ở đây? Đây đúng không? Đây rồi mẹ. Đây rồi. Từ từ tôi cài nút đã. Nút bắn, nút bắn, nút bắn. Bắn là B. Đấy rồi. Bà chết với tôi. Tiên sư bà. Bà đâu? Bà vào đây. Ôi giời ơi bà ơi. Ra đây bà ơi. Bà này. Ui. Ôi giời ơi khổ thân bà. Ai bảo bà bật với cháu? Sao đừng bật với cháu nhá. Rồi. Đẩy mẹ bà vào gầm giường. Đẩy vào gầm giường được không? Kẹp mẹ đầu bà vào cửa luôn. Ô. Tôi kẹp mẹ đầu bà vào cửa rồi. Bà đi chưa? À chỉ có 2 phút thôi à? Đấy đang cố gắng nhanh đây. Đây là cái gì? Cái này là cái gì? Cái này để cắt cái gì? Từ từ đã. Nhìn lại cung đã. Khi mà mình chưa biết công dụng của đấy là gì thì mình cứ cầm sẵn cung đi đã. Lúc cần mình nhặt sau. Bà đâu rồi?
2 phút chưa? Hai phút chưa anh em? À, ui rồi ôi vào đấy. Top 2 Battle Ground. Trời làm sao được với tôi. Mẹ, bây giờ mình có cái này rồi thật là anh em luôn, đéo có gì phải sợ luôn. Ba làm rẻ. Bây giờ bà bây giờ không còn có một cái coi như là giá trị gì luôn, không có giải quyết vấn đề gì luôn. Bà bật bà chết ngay. Đi tìm đã. Cắt dây nối vào cầu thang á? Cắt dây nào? Dây nào? Cứ cắt dây cái dây nào? Khổ quá, phải có dây nào chứ. Từ từ tôi lên gác thượng đã. Ui ôi khiếp. Mẹ. À, búa mới mở được cái cửa này ra. Búa mở được cái cửa này ra. Ui! Mẹ! Chết! Chết sụt à, bà bẫy! Mẹ! Lại còn có cả bẫy như thế thì tôi chịu. Bà bẫy! Mẹ! Bà bẫy ác thế! Trốn ngay. Cái dây chuông ở cửa á? Lấy kìm cắt dây chỗ bà chết. À, cắt cái dây ở chỗ bà chết thì mà bây giờ thì à, nó vẫn giữ lại đúng không? Bà mở cửa xong bà đi luôn. Bà để bà ngửi chứ bà không ăn. Bà mở cửa xong bà không vào luôn. Bà có vẻ xấu hổ. Bà ơi, bà vào đi. Bà xấu hổ gì? Cháu là cháu bà mà. Bà vào đi. Sự bà vào đi. Đéo vào luôn kinh. À, đây rồi. Cung. Ôi, mẹ. Cung với tên vẫn còn ở kia. Hay mày quá, nó đéo mất. Đúng rồi, cung với tên vẫn còn ở kia. Xuống là tôi nhặt lại cung với cả cái mũi tên kia là xong. May quá. Có cái đấy cái là mọi việc cũng trở nên đơn giản đấy anh em ạ. Bà Phắn giúp cháu cái. Ui rồi ôi. Bà xuống đây. Lão bồ lều với cháu. Váy của bà che kinh vãi. Cái ấy đâu nhở? Cái kìm này tôi vứt đâu nhở? Đây đây, ý anh em bảo là dùng cái kìm này đúng không? Kìm này để cắt cái dây đúng không? Đây tôi ra tôi cắt dây. Đây hả? Đúng rồi, cắt rồi em ơi. Cắt được cái dây rồi. Cắt. Thôi, cắt rồi.
Vứt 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 vứt. Hình như còn phải cắt một cái dây ở đâu nữa ấy. Cắt dây ở tầng hầm à? Từ từ đã, phải tìm cái búa đã anh em ạ. Phải có cái cốt à? Rồi rồi rồi. Bà đâu? Từ từ đã, để bắn bà phát đã. Bà ơi. Bà ơi. Bà dậy chưa? Cái tiếng chuông ấy là bà dậy à? Vấn đề là bà dậy xong bà đi đâu? Bà dậy rồi bà xuất hiện ở chỗ nào? Ủa cái gì đấy? Mẹ! Có tiếng chân bà. Tôi vừa nghe tiếng bà cười. Vào video đây bây giờ, trận mẹ đây rồi. À đây. Có tiếng bà cười và lời bà nói lúc cháu làm quen. Ôi sao rất gần. Và rồi cháu thấy bà đập cháu. Và rồi cháu thấy bà đập cháu. Bà đập rất mạnh. Một cái mảnh tranh này. Cái chìa khóa đây là chìa khóa vũ khí anh em ơi. Chìa khóa đây là chìa khóa vũ khí. Chìa khóa đây là chìa khóa vũ khí. Khổ quá là mình lấy cái cung đây. Anh em quen à? Đây chính là cái chìa khóa vũ khí đây. Mình mở ra đấy là cái cung đây. Không xem à? Đây rồi, búa đây rồi. Bây giờ tôi phải bắn bà ngất phát đã. Xong rồi tôi mới bắn bà ngất phát đã. Xong rồi tôi mới lấy búa lên. Bà ơi. Đây rồi. Úi dồi ôi. Chào bà. Hey ba lô. Rồi, xuống lấy búa. Lấy búa lên, gỡ cái thanh gỗ ra. Nói chung là có được cái cung này rồi thì mọi việc có trở nên coi như là easy. Ngon rồi đấy. Rồi. Bây giờ đi kiếm tiếp cái vứt cái búa khốn nạn đi. Cái này là... Ủa cái gì đấy? À, cắt cái dây ở đây đúng không? Cắt cái dây cầu chì ở đây đúng không? Đúng rồi. Mẹ. Lên lấy cái ấy, lên lấy cái ấy, vứt. Lên lấy cái kim. Nhanh, kim đâu nhá? Mình vứt kim đâu nhá? Phản nhanh. Bà sắp dậy nơi rồi. Rồi, vứt. Lấy lại cung ngay. Bây giờ tôi phải kiếm được cái xếp key để mở được cái này ra. Ơ,
Granny vừa mở một cái extra lock này. À đây rồi, pet lock code anh em ơi, pet lock code đây rồi. Pet lock code đây rồi. Nó vừa hiện lên là tôi chơi quá giỏi nên là bà vừa mới làm gì nhở? Bà vừa vứt cái gì nhở? Bà ơi. Tôi bắn bà phát đã xong tôi mới xuống tôi lấy cái lấy cái kia chắc để gạt cái này đúng không? Chả biết cái đấy làm gì. Thêm khóa ở đâu? Ui dồi ôi, tí thì chết. À gắn thêm ổ khóa nữa à? Vãi. Bà tránh ra giúp cháu cái, cháu lấy cái. Tránh ra. Từ từ đã. Xuống lấy cái đã. Đây. Ném này xuống đã. Rồi. Cốt đây. Lên xem có gỡ được cái gì không. Đấy thì chưa. Tôi chỉ còn một cái khóa cuối cùng thôi. Pet lock key là xong. Vấn đề là cái pet lock key chắc là nó ở trong cái này rồi. Ôi mẹ cái đâu rồi. À đây rồi. Tôi còn cần một cái pet một cái pet lock key nữa là xong. Padlock key màu xanh nước biển và master key màu đỏ. À, master key màu đỏ và một cái key màu xanh nước biển. Tầng thượng à? Bà ơi. Đường tăng. Ok, thank you đường tăng. Thí chủ có kinh không? Có ra hỏi bà nhá. À mà bà mãn kinh rồi. Mẹ chỗ này là bà bẫy lúc nãy đây đúng không? Tổ sư bà bẫy giỏi phết. Bây giờ tôi phải lấy cái búa đã. Từ từ xem này có cái gì đây. Mình ghép tranh nhầm gì anh em nhỉ? Cháu đây này bà ơi. Được rồi, tôi xuống tôi lấy cái búa tôi đập cái cửa trên tầng thượng. Anh em có bình tĩnh. Bà ơi. Nó còn một cái chai dầu ở trên này hay là cái đéo gì tôi không rõ lắm. Bà tỉnh rồi mà tôi không rõ bà ở đâu. À đây. Bà ơi. Cho bà phát giữa đỉnh đầu nha. Hết shot nha. Hết. Ui, mẹ trượt mẹ rồi. Bà ơi, từ cháu xuống cháu lấy cái búa đã. Mày. Ok. Xuống lấy búa. Nhanh. À lấy cung bắn chai dầu à? Ok. Nhanh. Olê. Nhanh. Olê. Nhanh. Olê. Cái gì đây?
Chả có cái đéo gì. Không có anh em ạ. Vãi. Búa vô dụng vãi. Tranh thủ mang cái mảnh tranh này xuống. À, lấy ván bắc qua cái lỗ đúng không? Đúng rồi, lấy ván bắc qua cái lỗ. Chuẩn. Rồi. Anh em giỏi quá. Thank you anh em nhá. Tôi bỏ mẹ. Chết rồi, phải cầm cái lên để cắt dây. Ngu rồi. Chết rồi, tôi khóa mẹ ở đây rồi. Phải. Điều hiểu. Khóa đây làm nào thoát được. À đây. Vẫn thoát được. Mẹ đừng bảo bà lên nhá. Nấp. Cái chìa khóa kia rồi gớm bà cắt cái... Bây giờ tôi phải xuống lấy cái kìm lên cắt cái dây kia. Đập cái camera đã, đúng rồi. Ui dồi ôi. Nào. Phải. Lại phải ngồi xem quảng cáo rồi. Lại còn 20 mấy giây chứ, khiếp cái quảng cáo này dài thế. Quảng cáo đeo đi 30 giây ạ. Không sao anh em ạ, mình mới đến ngày thứ 3 thôi, mình còn 2 ngày nữa cơ. Bây giờ tôi biết là cái vị trí, cái chỗ. Cái gì cơ? Bắn rơi chai dầu lúc nãy nữa là cái chìa khóa rơi xuống à? À thế thì ok, ngon còn gì nữa, thoát rồi. Thế là thoát rồi đấy. Biết là vị trí chìa khóa màu xanh này. Xong rồi mình sao không tắt được cái này đi nhỉ? Con mẹ nó chứ. Đéo tắt được ý. À rồi. Bây giờ xuống tầng hầm lấy cung đã. Bắn cho bà ngất đã. Xuống tầng hầm lấy cung bắn cho bà ngất đã. Ôi giời, sầm tí rồi mẹ. Bà cắm mắt rồi. Phí mẹ một ngày. Bà cắm mắt rồi. Bà ganh rừng kinh vãi. Mẹ. Bà soi stream à? Bà KS kinh vãi loèn. Mẹ. Bà cắm mắt kinh. Bà soi stream rồi. Cắt dây chuông ở cửa. Thì phải vứt cung dưới tầng hầm thì mới lấy được cái ấy chứ. Thì mới lấy cái búa chứ. Nhanh. Rồi. Bà vào đây. Bà xuống đây. Súng mái bà luôn. Bà vào đây. Rồi nào.
Bà vào đây. Bà vào đây. Bỏ mẹ cái đâu nhở? Kìa, mũi kim tiêm ở dưới. Nhặt mũi tiêm đã. Rồi, ném tạm này đi. Cầm cái này lên trên gác thượng. Cắt cái dây lấy cái mũi tên xanh. Nhanh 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 nhanh. Bà lại còn bẫy lên. Lần này thì bà xác định rồi. Cắt dây. Very good. Chìa khóa. Nhanh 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 nhanh. Thời gian có hạn. Thời gian có hạn. Đây là cái chìa khóa của cái gì anh em nhỉ? Nhanh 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 nhanh. Mẹ còn phải có master key nữa. Phải có cái master key anh em ơi. Chứ rồi cái nỏ đâu rồi? Ở đây. À đây là chìa khóa két à? Rồi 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 đấy, chìa khóa két sắt. Ok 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 ok. Rồi tôi bắn ngất bà đã. Rồi làm gì thì làm. Bà ơi. Để tôi bắn ngất bà già đã. Bà dậy chưa? Bà ơi. Bà dậy đi mà. Bà ơi. Bà dậy đi cháu thương. Bà ơi. Bà ơi bà à. Bà ơi bà à. Phía trên có một ổ khóa, nhưng mà tôi nghĩ là đấy chắc là cái chìa khóa màu đỏ hay sao ấy. Còn chìa khóa màu xanh thì chắc là chìa khóa khác. Mãi bà không dậy nhở? Diệp Chi, anh ơi chơi Rose đi, làm team với em. Chi à? Chào Chi. Chi có xinh không? Chi có người yêu chưa? Có rồi à? Có rồi thì thôi nhá. Có rồi thì thôi. Anh em thấy tôi bắn kinh không? Bắn giữa tay bà luôn. Nhật Long. Đây là bà chủ quán phở, đúng anh em nói chuẩn. Để tôi xem có mở được cái. Đúng rồi, đây là cái chìa khóa của cái này. Bây giờ còn nốt cái master key nữa là xong anh em ạ. Chìa khóa của cái khóa ở trên. Bây giờ còn cái master key là mở bằng cái gì nhỉ anh em nhỉ? Để tôi thử mang mấy cái mảnh tranh này xuống tôi ghép xem nào. Bắn chai dầu à? Ok ok ok, bắn chai dầu, bắn chai dầu, bắn chai dầu, ok được rồi. Đây tôi bắn chai dầu. Bắn chai này gì anh em? Đấy rồi. À đây là tua vít, không phải anh em ơi, đây là cái tua vít. Tua vít này để mở cái, tôi nhớ cái chỗ rồi. Tôi nhớ cái chỗ mở, đúng rồi. Tôi nhớ cái chỗ dùng tua vít rồi. Ở dưới đây đây. Lấy tua vít mở cái này. Ơ kìa. Sao chắn đường cái này. Lấy tua vít xong rồi mở cái chỗ này ra. Ở dưới nó có một cái chỗ để mình dùng cái tua vít. Rồi, xếp key. Bây giờ dùng cái xếp key để mở cái mở kết sắt.
Nhanh đây, đang cố gắng nhanh đây, mẹ già tỉnh bây giờ. Đấy rồi. Thoát cơ mờ nờ rờ. Thoát cơ mờ nờ rờ. Cuối cùng đã thoát. Rồi ôi, cháu chào bà. Cháu đi đây. Đặt tên cháu bà là Hòa Bình. Cháu chào bà. Tổ sư nó thoát rồi các bạn. Ôi giời ơi. Thoát rồi. Ok, tôi xin nhắc lại cái tựa game mà tôi vừa chơi, nó có tên là Granny, một cái tựa game trên di động. Anh em có thể tải BlueStack về để chơi trên máy tính, nó sẽ mượt hơn, di chuyển nó cũng dễ hơn, tại vì là mình dùng chuột với cả dùng bàn phím mà. Lúc nãy là tôi dùng BlueStack để giả lập Android để chơi cho anh em. Đây nhá, anh em muốn tìm con này nhá, tôi bảo anh em cứ vào đầu tiên anh em vào Google Play này, ở trên BlueStack ấy, sau anh em đánh chữ Granny vào. Một cái chọn khá là hay đây, Granny đây. Đó, game này hoàn toàn free. Anh em ấn tải vào là xong nhá. Cái link mà tải BlueStack này tôi để ở dưới phần mô tả của clip đó, anh em thể vào anh em tải về. Rồi, rất cảm ơn anh em đã theo dõi. Tôi đã thoát được khỏi bà ngoại ma nhé. Rồi, hẹn gặp lại anh em trong buổi stream tối nay. Bye bye, see you again.